Đám cưới này, đám mời rồi, không hoãn được đâu con ạ. Con bảo rồi bố đừng có làm như thế. Con đã không đồng ý rồi. Nên bố cũng cứ tự ý làm này đây. Bố đạp thế nào con phải chịu tiền cho đấy. Làm gì mà bữa nay bố tự làm thì bố phải chịu chứ, làm gì bây giờ. Đám cưới không thành thì bây giờ bố lại bảo con không chịu á. Vì con không nghe bố mà. Cũng nằm nghỉ ngơi, chứ bây giờ con còn đau bụng lắm. Cứ nằm nghỉ ngơi. Con chưa được trải qua từ xưa mẹ như thế để con không đau lắm. Mấy ngày liền. Nếu mà đau nhiều thì bảo mẹ nhé, mẹ lấy thuốc rồi đắp rồi. Đắp cho nó không đau. Có thấy đói không? Con ngủ đây nhá. Đây mẹ đi đun nước chờ chồng con bảo đi bắt gà. Đó, hầm thuốc bắc cho con ăn nhé. Nằm đấy nhá. Anh làm gà thì anh nấu thuốc bắc cho anh. Cứ nằm đấy đi, đừng đi lại nhiều. Nước sôi hả? Rau ngót à? Nước sôi hả? Vâng. Không ngồi á? Ngồi ngược, ngồi đấy nhá. Nằm lâu cũng mỏi thôi.
tốt lắm. Nhà cũng sắp trồng được rau ngót, không phải mua. Về ăn rau ngót là tốt lắm. Này, ra đi. Con muốn ra đây á? Cái ngồi đấy cho mẹ. Ra tới ngồi nhé. Nóng. Thời gian này con phải nghỉ ngơi, phải ở cứ đấy, quần áo con cũng không được giặt, tắm xong thì đấy để mẹ giặt cho. Con nào tắm cũng tắm nước nóng lắm, rửa chân tay cũng bằng nước ấm hết. Mình ở được tốt, sau này về già nó không có chuyện gì. Hai mẹ còn đi lấy thuốc để cho con uống, uống được 2 ấm thuốc nữa. Để nó thải cái chất ở độc các kiểu ở trong người mình ra hết đi mới khỏe được. Không phải cái gì cũng kiêng hết đâu, nhưng mà cái gì mẹ bảo kiêng thì con phải kiêng. Đồ chua là không được ăn rồi, cái gì ăn được mẹ không lấy cho ăn nhé. Xong rồi. Em lên giường nằm đi. Nghe tí cái này hợp với nghệ. Em lên giường nằm. Cái giấy này. Làm từ từ nhé. Đừng tự ý đi xuống nước lạnh nhé. Trời nhé. Anh có lạnh không? Đất canh. Đây nhé, chờ anh nhé. Anh đi tầm gà cho nhé. Con ơi. Dạ. Bố đây con lại về đấy. Đâu? Đây, mẹ thấy dừng xe ở cầu thôi. Phải thật. Nhà. Vâng. Bố hôm nay ở đây gì? Hôm nay đem không lê cho con thử xem có vừa không. Ngày mai ngày kia cưới đấy. Con bảo đám cưới con không đồng ý rồi sao bố nào không mang cái áo công lê làm gì? Bố bảo rồi, bố đem không lê về thử xem cưới 2-3 hôm nữa cưới rồi. Đám cưới này, đám mời rồi, không hoãn được đâu con ạ. Con bảo rồi bố đừng có làm như thế. Con đã không đồng ý rồi. Nên bố cũng cứ tự ý làm này đây. Hôm vừa rồi bố ném vàng xuống dưới kìa. Về sao gì khác về tìm không thấy. Thầy bảo là con lấy. 2 chỉ vàng đấy bố tức bố mới ném rồi con ạ. Còn 2 chỉ vàng đấy không đáng bao nhiêu tiền đâu.
Con biết là bố nhiều tiền nên là bố bảo là không đáng bao nhiêu tiền, nhưng mà đấy là bà vì sao bà dì vẫn về tìm này, thế hai mẹ con nó về tìm ấy, lấy cả kính để làm đấy. Có tìm thấy không nhỉ con nhỉ? Thế không thấy gì nói à? Không thấy nói. Tìm thấy rồi, tìm thấy xong mới về. Thế bố không biết đâu. Đấy chuyện đấy việc gia đình của bố mà bố sao bố không biết. Không biết đâu. Bà nhà. Vâng. Gà sôi cho mày. Xôi rồi. Ngồi bố. Bà về lâu chưa? Về kia rồi. Vâng. Hôm nay bố lại đem com lê về cho con thử xem có vừa không. Con bảo đám cưới đấy con không đồng ý rồi, sao mà bố lúc nào cũng lấy áo công lê sang cho con làm gì? Thì hôm nọ bảo con rồi, bảo không hoãn được cưới đâu, đám cưới đâu. Con ạ, con đừng nghe gì, cứ nghe bố đi, còn sau này con sẽ thay đổi cuộc sống hơn. Con không bao giờ nghe bố đâu bố ạ. Vì con cũng đã nói với bố với dì rồi, cả hôm qua hôm kia, cách đây mấy hôm rồi. Đấy, giờ bố làm đến xong là bây giờ mới ảnh hưởng đến cả tâm lý của vợ con ấy. Còn mọi chuyện đấy, đám cưới là tốt nhất là bố đừng có vào đây nói chuyện với con nữa. Con nói thật luôn. Còn đám cưới, đám xin gì, coi như con không có chuyện gì. Nên giờ bố tôi muốn tổ chức thì bố khắc cưới con gái của bố thì tổ chức luôn bố ạ. Chứ còn cái đám cưới đấy con không biết. Con ạ, con nói thế sao được, thì đám cưới bố chuẩn bị hết rồi. Thì cưới không hoãn được đâu con ạ, con nghe bố đi. Con bảo là con không đồng ý rồi, nên là bố cứ, nếu mà bố đang tổ chức như thế đấy thì giờ bố cứ về, bố về xong là bố tổ chức cho con gái của bố ấy. Nếu con gái của bố lấy chồng cứ tổ chức đi, nếu không thì bố cứ mời khách về ăn không cũng được. Thì bố bảo bố có nhiều tiền mà. Không, bố phải tổ chức cho con trai chứ. Phải, cưới con trai về đấy, với bố ở đấy. Còn con gái thì mặc kệ thôi. Còn gì thì chắc chắn cũng nghe bố thôi. Còn nếu gì không nghe bố thì bố cũng viết đơn ly hôn ra tòa đấy. Còn chuyện khác thì bố không quan tâm. Còn bố thì hy vọng được con thôi. Bà ấy vào đây ông nói chuyện một tí. Bố em này về đây ngồi. Bố này. Bà đi được mấy ngày rồi nhỉ? Đi được hơn tuần. À thế à? Còn cái đám cưới đấy thì hôm nay tôi cũng về bảo bà là không hoãn được rồi. Thì tôi cũng đem cả con lê về cho con trai tôi. Thì hôm nay cái buổi này chắc là vừa rồi. Con bảo là con không đồng ý đám cưới rồi, sao mà bố cứ đi mượn áo người ta, thuê áo về cho con mặc làm cái gì? Cái bộ này chắc vừa đấy con ạ. Con đã bảo con không mặc rồi, con bố cứ lấy về làm cái gì nhỉ? Nếu con không nghe bố ấy thì cái hôm đám cưới bố đặt thế nào con phải chịu tiền cho đấy. Làm gì mà bữa nay bố tự làm thì bố phải chịu chứ, làm gì bây giờ đám cưới không thành thì bây giờ bố lại bảo con không chịu á? Vì con không nghe bố mà. Buồn cười thật đấy. Ông nói chuyện cũng thấy hay thật đấy nhỉ. Cái đấy là con đã đồng ý đâu mà ông tự làm như thế. Bây giờ ông lại lôi cái chuyện đấy ra. Nếu mà không thành đám cưới thì lại bắt con chịu tiền. Tôi cũng đi được hơn tuần thôi, nhưng mà về cũng thấy con kể nhiều chuyện xảy ra lắm. Bây giờ ông không biết đâu, biết gia đình tôi xảy ra chuyện gì đâu. Ông còn không biết, ông cứ chỉ về nói đến đám cưới thôi. Con ạ, mẹ cũng bảo con thế này, con cũng lớn rồi, hơn 30 tuổi rồi. Chuyện này con tự quyết được. Không nhất thiết phải nghe theo lời của bố con đâu. Đây con đã nói rồi đây. Con bảo đám cưới này con không đồng ý. Nếu mà sau này con đi công tác về con sẽ tổ chức ở đây và trục mâm. Với lại con nhất quyết là con vẫn nghe theo bố dượng với mẹ để con tổ chức. Còn sao, còn bố là bố để con thật, con không bao giờ con đồng ý, con nói trước với bố như thế. Mẹ không muốn tham gia cái chuyện này đâu. Chuyện đấy là chuyện gia đình của ông thôi, nhưng mà mẹ thấy làm như thế không nên. Thế về thấy con kể bảo là cả cái trang trại đấy cũng, cái bà gì đấy cũng về nói bảo lấy là tiền ông đem về cho thế này thế kia, làm thế chả mang tiếng cho con lắm à. Con đã chịu ấm ức từ nhỏ rồi, bây giờ con trưởng thành, con tự lập ra, tự làm được như thế này, đáng lẽ mình phải
ủng hộ con. Nhưng mà đằng này lại nói thế này thế kia, làm như thế mà ai chịu được. Bà hôm nọ tôi cũng cãi vã với vợ tôi, nhưng mà tôi bảo đem tiền về cho con trai tôi, nhưng mà tôi cũng không được đưa con trai tôi cũng tức quá, tôi bảo lấy tiền về cho con trai tôi, nhưng mà thực ra tôi cũng không được đưa đâu. Bố ạ, con hỏi bố này, tại sao bố lại nói như thế? Nói như thế xong là bây giờ gì cứ vào đây cứ bảo là số tiền đấy là từ xưa đến giờ bố đưa về cho con hết. Bây giờ làm thế ảnh hưởng đến con không? Thế bố cũng xin lỗi con. Thế là cái chuyện đấy là ông tự nói ra. Vợ tôi khác nói ra như thế mà. Đấy, bây giờ tôi cứ tưởng là ông gặp được con trai, thấy con cũng trưởng thành thế này thì ông mừng, nhưng mà hóa ra ông lại làm. Đấy, bây giờ ông lại làm liên lụy đến con đấy. Bây giờ vợ con ông không biết là cứ nói bảo là đưa tiền về đây làm cái trang trại rộng thế này thế kia. Chuyện này đáng lẽ tôi không nói đâu, nhưng mà tôi cũng thấy thương cho con rể lắm, không biết làm thế nào. Bây giờ gia đình xảy ra bao nhiêu chuyện thế này, chắc cũng do ấm ức quá đi. Đấy, bây giờ bố làm mọi chuyện, bây giờ gia đình con lục đục mọi chuyện hết. Giờ con tốt nhất là bố hủy đám cưới cho con á. Kể cả bố cầm cái áo com lê về đây, con cũng bao giờ đồng ý. Bố không hủy được rồi, bố đặt hết rồi. Nhà hàng bây giờ không hoán được rồi con ạ. Con nghe bố đi. Đúng ngày kia 7 giờ con phải có mặt ở đấy. Con là con không đồng ý mà bố cứ bảo là 7 giờ, có 7 giờ làm gì? Phải có mặt đấy. Bố chuẩn bị hết rồi. Không hoán được đâu. Hoãn hay không hoãn con không bao giờ biết. Con nói thật luôn. Bây giờ đám cưới con nó bảo con không đồng ý rồi, lúc nào cũng bảo là tổ chức làm cái gì? Ông cũng là người lớn rồi, sao mà nói nhiều, nói đi nói lại cái chuyện đấy này. Con không đồng ý thì còn tổ chức cái đám cưới để làm gì? Bố Đấy thử nghĩ là- xem. Một người trong gia đình không đồng ý thì làm cũng có nên gì đâu. Thế bây giờ bố đặt hết rồi. Bà nữa, bây giờ tôi đặt hết rồi. Bây giờ không hoán được đâu. Hoán Nói được. thế nào thì nói thôi. Đấy là việc của ông chứ liên quan gì đến tôi. Con còn chưa được đến nhà bố bao giờ. Bây giờ tự nhiên đùng đùng bảo đám cưới hẹn cả giờ đi, trang điểm thế này thế kia đón khách, nghe cũng thấy lạ thật đấy, chưa thấy bao giờ. Nếu bà nói thế đấy, bà đến ngày kia con trai tôi không đến thì bà phải chịu hết cái số mâm cỗ với dạp cưới với tôi đấy. Thế trước khi cưới ông có bàn với tôi câu nào không? Mà bây giờ ông lại đổ lỗi cho tôi. Ông nói cái gì ông cũng phải nói cẩn thận chứ. Không phải cởi ông có tiền ông muốn làm gì cũng được đâu. Trước tôi cũng về bàn với bà rồi mà. Bà nhưng mà tôi có đã ai nhất đồng ý trí đâu. Cả con đẻ với bà nhất trí rồi. Ai đồng ý? Tôi mới tổ chức chứ. Thế là bố khác ở nhà. tìm thấy con, hay là bố khác vội vàng biết là con có công ăn việc làm, nên là bố cứ muốn về sau này về già nuôi dưỡng bố chứ. Chẳng qua tôi không muốn nói thôi. Tôi đã biết thừa ông, ý ông như thế nào rồi. Biết thế ngày trước, lần trước về không cho ông gặp còn hơn. Còn bây giờ sắp đến ngày cưới rồi, hai mẹ con mày mới làm thế à? Thì con bảo con không đồng ý rồi, còn đồng ý cái gì? Không được đâu, nhất thiết là ngày kia phải có mặt đấy. Vợ của Vì con bây ông giờ còn ông đã mời, ông đã làm thì ông tự ăn, ông tự chịu thôi. Không liên quan gì đến mình cả. Như Không phải thế là- bà phải chịu đám cưới nhá, trả hết số tiền vào đấy. Đấy, ông Tôi đặt giỏi hết thì- đấy. Ông giỏi thì ông cứ làm đi. Xem tôi có chịu không? Tôi có nói với ông câu nào đó còn không biết nhà cửa ông ở đâu. Đương nhiên về đây nói như thế. Chẳng qua tôi thấy ông làm quá đáng, tôi cũng nói thế thôi. Mấy hôm trước bàn đi bàn lại rồi, bà bây giờ sắp đến ngày cưới bà lại nói thế. Kệ, ông muốn làm thế nào làm. Ông nói hay thật đấy. Bảo chuẩn bị có giờ có ngày cưới rồi. Nhưng mà chẳng lẽ con gái của tôi cho không ông à? Tiền sính lễ còn không thấy đồng nào. Còn chưa thấy bàn bạc bảo lấy bao nhiêu cho đồng nào. Đáng lẽ tôi nhất trí cưới là ông phải đặt một tí tiền sính lễ cho tôi. Tôi còn mua cái này cái kia để cho con gái làm quà cho ngày cưới chứ. Ông làm như thế mà nên à? Còn cái tiền sinh lễ đấy thì cưới xong tôi thanh toán hết cho. Còn ngày kia phải có mặt hết đầy đủ ở đấy cho tôi. Thế ông định lấy cái tiền cưới đi mới về trả tiền sính lễ á? Thế còn đòi đám cưới làm gì? Hay thật đấy. Cái tiền sinh lễ đấy tôi giả lúc nào cũng được. Chẳng qua sợ cái đám cưới không thành đấy tôi mới không cho rồi. Bây giờ không nói nhiều nữa. Bây giờ con thử đi. Con bảo cái áo này con không thử lại không thử, con không đồng ý rồi. Nếu thế không thử thì ngày kia thì đi thử xem bộ nào đẹp thì mặc.
Bố cứ đem cái này về cho con xem thôi, thử xem thôi. Kể cả bố ngày kia con cũng bao giờ có mặt ở đấy đâu. Bây giờ bố cứ đấy, bây giờ là từ khi bố biết con cứ bảo với lúc nào về đây chỉ bàn mỗi chuyện tổ chức đám cưới, không thấy ủng hộ công việc gì con ở đây mà cứ nói đến chuyện đám cưới thôi. Con phải có mặt đấy, ngày kia con phải có mặt đấy, không chối được đâu. Bây giờ đám cưới bố không hủy hay không hủy con không cần biết, con nói trước với bố như thế. Bố bảo không hủy được rồi là không hủy được đấy. Không hủy đấy, ông mời thì ông tự ăn thôi, có gì đâu, con nó không xuống thì cũng thôi thôi, làm nào được, chẳng nhẽ bắt đi à, bắt công an trói nó đi à. Bà sao nói thế được nhỉ? Đấy tôi Con nói đẻ như của thế. tôi mà. Con đẻ thôi, đáng lẽ ông á gặp tìm thấy con đẻ, ông phải biết bù đắp cho con từng tí một, thế này thế kia, xong sau này con nhất trí xong ông mới tổ chức đám cưới xong nó mới hợp lý chứ. Đằng này đùng đằng một cái là cứ nói đến chuyện đám cưới thôi, chẳng thấy nói cái gì khác. Thì phải cưới về hết thì bố mới tìm công an việc làm chứ. Bây Bà giờ sao nó nói ở thế đây được? nó có công an việc làm rồi, có phải nó không có công an việc làm rồi? Bây giờ nó có công an việc làm, học hành đến nơi đến chốn rồi, ông có nghĩ đến cái chuyện đấy không? Mà bây giờ ông bị phá như thế, ông làm như thế chẳng khác về hại con cái thôi. Thế tại sao lúc ngày xưa bố biết như thế bố bỏ rơi mẹ con? Đấy, con chỉ hỏi thế thôi. Bố bảo rồi, bố cũng xin lỗi con. Vì hồi xưa bố cũng bỏ rơi lâu rồi. Thì bây giờ nhìn thấy con trưởng thành nên thì bây giờ bố mới về tìm đến con. Đấy, nói đầu hở đuôi biết ngay, bây giờ biết thấy con ăn học lên người rồi, trưởng thành rồi, có cơ ngơi này rồi, ý là ông mới về tìm đến con. Ngày xưa sao ông không nghĩ như thế đi? Cho con chịu bao nhiêu oan ức. Tôi là con rể thôi nhưng mà tôi coi con như con đẻ của tôi luôn. Tôi không bao giờ muốn con đau khổ. Không bao giờ tôi nói câu nào nặng lời với con với cái. Mà ông bà chỉ mới gặp con thôi, nói đủ thứ, làm mọi thứ việc luôn, muốn có con bằng được luôn. Bây giờ trang trải của nó rộng rãi ở đây, chẳng nhẽ bảo con bỏ đi à? Làm như thế làm sao nên? Ông còn chưa biết là con công tác ở đâu, làm ở đâu, nghỉ ngày nào. Đáng lẽ ông phải hiểu cái chuyện đấy rõ hơn, nhưng mà ông có thể làm được như thế không? Vì con đẻ của tôi mà tôi phải nhất thiết tôi phải lấy bằng được, cưới bằng được về đấy. Nhưng mà bà dì cũng có đồng ý đâu. Đây, dì cũng vào đây đã nói rồi, bảo là không cho bố tổ chức đám cưới rồi. Đấy là bố tự tổ chức thôi. Đấy, cái con gái đẻ của bố cũng thế, cũng nói với con rồi. Ông làm như thế chẳng khác con gái của ông thì ông không thương à? Ông làm như thế trọng nam khinh nữ không được đâu. Ông làm quá đáng quá đi. Không ngờ ông lại có cái tính nghĩ như thế đấy. Thì con gái nó không bằng con đẻ con trai đâu. Tốt nhất là bây giờ bố mang áo về đi. Còn ngày kia đám cưới đến đến ấy thì bố khách mời khách đến thì bố cứ bảo là bố tự lấy con gái của bố đi đứng ở đấy, mà áo cưới để đứng ở đấy, đứng với bố ấy. Không phải có mặt con đẻ đấy, con trai đấy, không con gái gì đâu. Nói đi nói lại như thế thôi con ạ. Vâng. Mày chẳng hiểu cái gì cả. Nếu mà chuyện này dứt qua chấm dứt từ đây thì còn được. Nếu mà còn xảy ra cái bà dì kia cứ về nói oan cho con thế này thì mẹ không tha đâu. Mẹ phải làm công an về. Bố cũng phải về gọi nói công rõ an ràng cho bà dì biết đi. Chứ đằng này bố lại bảo là bố tức, bố nói bảo là đưa tiền cho bây con. giờ mẹ muốn đấy, phải hai vợ chồng ông bà phải vì xin lỗi cái chuyện đấy, con không được cầm cái số tiền đấy, mẹ mới hài lòng. Không, mẹ không nhất trí đâu. Đúng rồi đấy. Bà với con ạ, thì gì chắc bố bảo nghe thôi bà. Nghe cái gì mà nghe, ông không được về theo thôi. Thấy con kể rồi, bảo vào đây chửi lung tung đủ thứ luôn. Bây giờ mới áp lực đến gia đình tôi. Ông có biết gia đình tôi vừa xảy ra chuyện gì không? Ông hỏi chưa? Ông biết chưa? Thế mà nói đòi đám cưới, không nói nữa. Thế bà hôm nay nói với tôi thế này thì thế ngày kia nếu con trai tôi không về thì bà phải chịu trách nhiệm với tôi đấy. Bố nói cẩn thận vào nha. Tôi có liên quan gì đến đâu mà chỉ trách nhiệm. Tôi có biết nhà cửa ông ở đâu đâu mà ông nói như thế. Bởi vì bà cứ giữ Cái chuyện này là đáng lẽ tôi không nói đâu, chẳng qua ông nói tôi không thấy hợp lý thế nào tôi mới nói thôi. bởi vì bà cứ giữ con trai không cho con trai đi. Thì con cứ bảo con không đồng ý rồi con đi làm gì? Tôi có giữ làm gì đâu. Đấy là con của ông cơ mà. Chẳng qua thấy con nói như thế thì tôi cũng tham gia thôi. Con nghe bố đi, không nghe mẹ đâu. Mẹ nói thế nào thì nói. Con cứ nghe bố là ngày kia con phải có mặt đấy. Con không được con Không chối đâu. Con không được con nghe bố. Con nói đấy. nhiều nữa con ạ. Bây giờ ông thích đưa con thì đi, nhưng mà con gái tôi không cho đi đâu. Con gái là ở nhà, không đi. Khi nào mẹ nhất trí mẹ mới cho đi.
Tốt nhất bố về đi. Đây. Lúc nào cũng mang mấy cái áo này về cho con phải con không đồng ý. Con nói thật luôn. Cả con trai con gái ngày kia phải có mặt đấy. Con không bao giờ đồng ý đâu. Thế buổi này con không thích thì đến ngày kia đi thử buổi khác nhá. Nào cũng về đây chỉ nhắc đến chuyện đám cưới. Con vợ con như thế này về không thấy hỏi han được câu nào. Mẹ đã nói như thế, bảo gia đình mình xảy ra bao nhiêu chuyện, nhưng mà có thấy ông nói gì đâu. Ông chỉ nói đến chuyện đám cưới không thôi. Bà ở đấy không phải nói thế đâu. Đến ngày kia nếu con trai tôi không đi đấy, bà phải chịu trách nhiệm cái đám cố của tôi đấy. Bà cũng kém gì tôi. Bà thấy con trai của tôi có công ăn việc làm rồi, bà muốn giữ lại đi. Đến ngày kia nhá, bà không cho con trai hoặc con gái xuống thì bà phải biết với tôi. Mẹ phải ngó nữa mẹ. Kệ ông ấy. Theo mẹ chắc chắn ông về nói nhiều chuyện quá, xong vợ con mới suy nghĩ nhiều quá đây mới xảy ra cái chuyện như thế. Vâng. Đáng lẽ mình có thai này mình phải sống được thoải mái, không ảnh hưởng chuyện gì cả. Ông cứ về Cái nói nhỏ co mẹ đi hơn tuần ấy. Bao nhiêu chuyện về với con bà suy nghĩ mệt mỏi lắm mà con ấy. Từ khi có bố đẻ ra, rất tưởng là có bố đẻ ra lại giúp được con được phần nào hay phần đấy. Thì con còn có... Đáng lẽ là cái chuyện này mẹ không nói, mẹ không góp ý làm gì, mà ông làm quá đáng quá, mẹ cũng thấy tức hôm nay, mẹ cũng thấy áp lực quá thì mẹ phải nói. Bây giờ ngày kia đến đám cưới rồi. Giờ ông mời khách thì ông tự làm. Còn bây giờ con đi. Kể cả con đi mẹ cũng không cho vợ con đi đâu, bây giờ đang yếu này đi làm gì. Vâng. Mẹ cứ tưởng là bố con xuất hiện thì bù đắp cho con, thế mà không thiếu gì cách để bù đắp cho con. Ông mua đất, mua cái này cái kia để làm nhà ở ngoài gần đường cho con xem nào. Nó được hơn không? Ý ông chắc chắn là ông sẽ muốn cưới, tổ chức đám cưới cho con hoặc đưa con về. Vì bà dì kia là không để con trai. Đấy, ông nói thế mẹ hiểu rồi, nhưng mà làm như thế không nên. Con trai, con gái cũng là con của mình. Ông làm như thế là trọng nam khinh nữ, như thế là không được đâu. Vâng. Chín chưa mẹ? Chín rồi đấy. Cháo ơi. Cháu mềm rồi, chắc mềm Có rồi. thế mẹ xé cái thịt gà xong cho vào cháo luôn cho để con nhắc đi cho vợ con. Vâng. Hay là con đi đưa mẹ vợ con về đây ngồi để ăn chung Ngồi với ở nhau. bàn đấy cũng được. Nhưng mà vợ con phải ăn riêng à? Không cần riêng đâu, chẳng qua cho ăn cháo, mà ăn thịt gà, rau ngót ăn được hết thôi con. À vâng, thế thì con đi. Cái kia ăn xong rồi. Đây, đi được. Một tóc à? Đấy. Mọi chuyện càng ngày càng đến với gia đình của mình. Từ khi có bố đẻ thì anh cứ nghĩ là bố đẻ sẽ thì giúp được phần nào hay mình được nhẹ nhàng hơn công việc, mà ai ngờ bây giờ lại xảy ra chuyện như thế này. Cố gắng đi dẫn. Con nên đói à? Ngồi ở bàn đi. Vâng. Chín chưa mẹ? Con đau đây. Nó cũng từ từ thôi con ạ, không phải. Không. Không cần lấy mâm đâu. Vâng. Mẹ giữ hết rồi mẹ. Từ nó không đâu. Đây bật quạt rồi. Mình cũng ăn luôn chứ mẹ. Ừ, ăn luôn đấy. Vâng. Mẹ nấu nhiều mà. Vâng. Thế để con lấy con gà này đi cắt nha. Lấy 2 cái còng cho vợ con không. Đấy xong con lấy kéo cắt nhé. Ừ, kéo cắt rồi. Đói ăn không? Đói ăn. Tối
còng này để đi cho vợ con đi ăn hết rồi đấy. ở đây nhé, Con không được ăn cay đâu nhé. con ra đây. Đây. Em ăn cháo luôn nhé. Cái rau ngó này không có. Còn tức quá mẹ, bây giờ nếu tối nay con ngủ say. Từ khi hôm con đi về bệnh viện ấy thì thấy bác sĩ khám bảo là đứa em bé ở trong bụng vợ con không cứu được nữa, con cũng chắc chắn là con sẽ nghĩ là vợ con ấy suy nghĩ nhiều nên là vợ con ấy ảnh hưởng đến tâm lý như thế. Bây giờ chuyện cũng đã qua, không nói nhiều nữa cả. Nói đi nói lại càng buồn phiền thôi. Bây giờ ăn cơm. Nhưng mà con thấy bực. Hôm nay đấy, Ông đây mới bảo ông tử tế á, về đến đây còn ăn với nhiều nữa cơm đàng hoàng. Đằng này ông về chẳng nói gì, cứ nói đến chuyện đám cưới. về con chả giờ nói không nói đàng hoàng, con chả rót nước cho uống. Thật bố đẻ con thật, nhưng mà bố làm như thế này không đúng. Ăn cơm, ăn cháo. Ăn được. Tự ăn được. Ăn cháo xong rồi ăn một hai bữa cháo xong ăn cơm. Ăn cơm mới khỏe. Cơm này. Con cuốn. Tí ăn xong mới cho ăn này nhỉ. Đói. Cho ăn xong rồi cho vào lồng nữa, cho nó ấm. Mẹ không nấu cháo nhiều để sáng mai hâm nóng lên. Có mà ở nồi cũng Vẫn còn cái này luộc gà không. Nấu cháo với gà thì gà ngon lắm. Mẹ gắp thì ăn đi. Theo mẹ nghĩ ông đã nói như thế, nếu mà đám cưới không thành thật thì chắc chắn ông sẽ về làm tội cho mình đấy. Cái chuyện đấy con phải cảnh giác. Nhưng mà ông về làm thật thì mình cũng phải tìm công an để làm việc cho nó ra nhé đi. Không có suốt đời ông về nói cái ngày nào ông mới làm cái chuyện đấy thế này, ra bên đình mình làm sao ổn được. Con cũng nghĩ rồi, vì con cũng thấy đấy là bố đẻ của con nên là con cũng không muốn nói nặng lời. Nhưng mà bố về nói như thế, nếu mà đợt này mà bố cũng bảo là khăng khăng nếu mà đám cưới không thành thì chắc chắn là đám cưới là con không đồng ý rồi, là con không đến cưới là con không đi rồi. Còn nếu mà bố về còn về bảo là con đi sẽ làm ảnh hưởng đến đám cưới bố tổ chức đấy, thì bố về bắt con phải trả cái số tiền là đám cố ấy. Lúc đấy con tìm công an đến làm việc chứ con không tha. Lúc đấy con trả lời đấy là bố đẻ hay là cái gì nữa. Nói như thế thôi, nếu mà ông không làm gì thì mình cũng không tìm đến công an làm gì. Vâng, đấy con chỉ nói sợ là một ngày đến ngày cưới mà hai vợ chồng con không đi ấy Ông thì bảo ngày kia nhỉ? vào ngày kia ấy. Ông còn bảo đi trước để trang điểm thế này thế kia. Nếu mà mình không đi, đám cưới của ông diễn ra mà vẫn có khách về nhưng mà không thành thì ông tự chịu, ông không nói gì thì lúc đấy mình cũng không nói gì nữa. Vâng. Mình cho nó qua đi. Nhưng mà ông còn về đây bảo bắt mình nhà mình đền bù thế này thế kia thì chuyện đấy mình sẽ không để yên đâu, phải làm. Kể cả bố mẹ cũng thế, bố đẻ cũng thế, chuyện đấy bởi vì nó trái với lương tâm của mình. Vâng. Không nên đâu. Làm thế sai. Thứ ai? Ăn hết anh lấy cái này thôi. Anh nhiều hả bạn? Ăn hết cái đây đi. Con rác phải rau ngót anh ấy. Cái này hôm nay con cho nghệ vào ăn ngọt. Ăn xong mới đi tắm.